Đây là một sự gói gọn về một ngày của mình hồi còn đi làm ở San Diego. Oh my god, bro. Cuộc sống hàng ngày thì cũng làng nhàng thôi. Sáng đi làm, chiều đi tập, đi chợ, nấu ăn, tối về chơi game một tí, gọi điện cho gia đình. Thế là hết một ngày. Hồi đó có một cái điều rất hay là mình sống ở miền Nam California, nên có một lợi thế là nhà mình ở rất gần biển hay là một số chỗ nature khác. Điều đấy có nghĩa là cứ vào cuối tuần thì mình hay lái xe ra biển để tắm, hay đi dạo, hay lái xe ra sa mạc để chụp ảnh, tận hưởng cuộc sống, coi như là để tiếp lại năng lượng sau mỗi tuần làm việc. Và kể từ khi chuyển đến đây sống từ một nơi rất là thành phố như Chicago thì mình nhận ra rằng mình rất thích thiên nhiên. Tại vì mình nhận ra là yếu tố này thực sự đem lại sự cân bằng trong cuộc sống của mình. Và sau mỗi chuyến đi thì mình đều cảm thấy rất fulfilled và cuộc sống có ý nghĩa hơn. Tuy nhiên thì không phải là cuộc vui nào cũng là mãi mãi. Các bạn du học sinh chắc hẳn đã quá quen với việc phải xoay xổ số H1B ở Mỹ rồi nhỉ? Mình thì hơi không may mắn là mình đã trượt H1B tận 2 lần. Điều này đồng nghĩa với việc là mình sau khi hết hạn OPT thì mình sẽ phải rời nước Mỹ. Và điều này cũng đồng nghĩa với việc là phải tạm biệt tới các chuyến đi hàng tuần và lối sống khá là chill này. Hồi đấy thì do mình cũng đã chuẩn bị tinh thần rồi. Tại vì để xoay thành công thì kiểu xác suất là 30% ấy. Nên là mình cũng không buồn lắm. Tuy nhiên thì cũng chính vì lý do đó nên mình cũng đã chuẩn bị một số kế hoạch cho một số chuyến đi trước khi phải chào tạm biệt nước Mỹ. Nước, đồ ăn vặt, quần áo, giấy vệ sinh, ghế, yep. Chắc thế là đủ. Ok, đây là Tùng, bạn cấp 3 của mình. Và cũng là họ hàng xa luôn, bằng cách nào đấy. Tùng trong chuyến đi này sẽ làm passenger princess cho mình, nghĩa là ngồi bên cạnh ngủ gật và tỏ ra xinh đẹp. Hàng xóm vẫn còn có ánh nắng mặt trời nên là anh em phải lượn tí nhé. Tụi mình thì cũng không có plan gì quá cụ thể, chỉ đơn giản là muốn đi đến những chỗ nổi tiếng ở Tây Nam nước Mỹ như là Zion National Park, Grand Canyon hay Monument Valley. Bạn nào đã xem Forrest Gump rồi thì chắc sẽ biết Monument Valley. Bọn mình không phải là loại hay plan tất cả mọi thứ từ A đến Z, kiểu sáng phải đi chỗ này, tối phải đi chỗ kia, hay là phải ăn cái này, phải ăn cái kia, mà chủ yếu đi theo kiểu rất là freestyle thôi. Tất nhiên mục tiêu là cũng phải đi đến những chỗ iconic như mình vừa nói, nhưng mà đối với bọn mình thì con đường là trải nghiệm nhiều hơn là điểm đến. Với đêm mỗi ngày đều diễn ra theo kiểu khác nhau, ví dụ như là sáng dậy, làm cốc cà phê, quăng đồ vào cốp, xong rồi lại lên xe và chạy tiếp. Tối thì tìm chỗ nào sạch sạch tí ở tạm, và ngày hôm sau lại lặp lại. Trong
chuyến đi này thì có một điều rất hay là mình thấy cảnh vật trên đường thay đổi liên tục. Có lúc thì mình đang ở thành phố, xong một lúc sau thì thấy mình đang ở sa mạc. Lại thêm một lúc nữa thì lại thấy đang ở một cái hẻm đá khổng lồ. Rồi thêm một lúc nữa thì thấy mình đang ở dưới một cái chân núi rất là đồ sộ. Trên đường thấy chỗ nào hay thì bọn mình dừng lại và hike thôi. Mệt quá, không đi nổi nữa. Nhưng mà rất đẹp, worth it. Mình rất thích những cái khoảnh khắc random như kiểu là cùng một cái bánh mì mà sáng thì ngồi ăn ở bên vỉa hè, xong rồi chiều thì ngồi ăn ở bên vách núi, rất là tuyệt vời. Hay là những cái lúc mà thò đầu ra như một con cún và gió băng qua mặt, rất thích. Và đặc biệt là những lúc cảm thấy mình thật nhỏ bé trước thiên nhiên. Những lúc như này là mình thấy sống nó rất là nhiều màu sắc và mình đang sống rất là hết mình. Nói chung là rất vui. Điểm nhấn của chuyến đi này chắc chắn sẽ là hôm leo Angel's Landing. Thôi mình đổ. Rồi tới hạ cánh của thiên thần. Được. Mày là thiên thần. Mày mới là thiên thần. Bạn nào đã từng leo Angel's Landing rồi thì cũng biết là cái chỗ này cũng khá là sketchy ấy. Đường khá là dốc, hẹp, một bên là vực thẳm, nhiều đoạn thì nó hơi trơn trượt vì có nhiều bụi nên là phải bám dây xích để leo. Oh nice, Spider-Man. Spider-Man. Where's Uncle Ben? Chính vì nó cũng hơi nguy hiểm nên là bạn phải làm một cái đơn để xoay xổ số và đợi được bốc thì mới được leo. Nhưng mà sau khi leo lên đỉnh chỗ này rồi thì mình thấy tất cả những cái trouble rồi rất là đáng. Tại vì đứng trên đó nhìn xuống một thung lũng rộng lớn, thấy mình rất nhỏ so với thiên nhiên và cảm giác rất là mãn nguyện. Angel's Landing finished. Quay áo chụp. Ok Tùng, hẹn Tùng chuyến đi sau nha. Damn bro. Sau mấy hôm hành xác ở sa mạc thì mình muốn đi một chỗ nào đấy chill hơn, nhiều cây xanh và mát mẻ hơn. Thế là quyết định làm thêm một chuyến nữa. Và lần này mình muốn đi Pacific Northwest, nơi mà có khí hậu rất là mát mẻ và thiên nhiên thì rất là dễ chịu. Trước đây thì mình có một nhóm bạn từng đi Yosemite với mình. Và lần này thì bọn nó rủ mình đi leo núi ở Mount Rainier như là một farewell trip trước khi mình rời Mỹ. Mình thì không phải dân leo núi chuyên nghiệp lắm, nhưng mà có cơ hội thì cứ đi thôi. Khung cảnh ở vùng này thì khác hẳn với sa mạc luôn. Không còn gọi là đất đá khô cằn hay là nắng cháy ra nữa, mà là những rừng thông bạt ngàn, những hồ nước trong veo và các đỉnh núi trắng xóa. Cứ tưởng là hôm đấy chill thế nào nhưng mà hóa ra cũng là một thể loại hành xác khác. Tại vì mình phải dành 10 tiếng để leo lên và đi xuống cái núi đấy. Hôm đó thì cũng thiếu sự chuẩn bị nên là chỉ cầm mỗi một cái bánh mì cho chuyến đi 10 tiếng này, nên là thấy rất đói. Phải nhìn tạm cảnh đẹp để cho no con mắt, bù cho sự đói bụng. Sau 2 chuyến hành xác vừa rồi thì mình đã thấy quá đủ rồi.
mình cần phải chill. Thế nên là điểm đến tiếp theo của mình là Yellowstone. Ở đây thì vibe cũng khá là khác so với hai chỗ còn lại. Nó là kiểu một sự kết hợp ấy, nó vừa khá là chill nhưng cũng có những cái đặc điểm khá là hành tinh khác. Khác với sự hoang dã ở các sa mạc thì Yellowstone đem đến một cảm giác khá là mềm mỏng hơn, nhiều sự sống hơn, kiểu như là một nơi để hồi phục sau một quãng đường dài vậy. Và đây là vợ mình. Vợ mình trước đây thì cũng bị trượt H1B giống mình, nhưng may mắn là có một role ở Canada tương tự, thế nên là được relocate sang đấy. Chuyến đi này bà ấy xuống thăm mình và đi một chuyến như thế này để tạm biệt và cũng như là để chia sẻ niềm vui du lịch này. Có một câu mà mình rất thích ở trong phim Into the Wild là Happiness is only real when shared, hay còn dịch ra là sự hạnh phúc chỉ có thực khi bạn chia sẻ đó với ai đấy. Mỗi lần mà mình thấy wow, chỗ này thật là tuyệt vời, mình đều nhìn sang phản ứng của những người đi cùng mình và niềm vui hầu như luôn được nhân đôi khi mà thấy mọi người cũng mắt tròn mắt dẹt giống mình. Kiểu như là wow, mình đã không nhìn nhầm đâu, chỗ này thật sự là tuyệt vời thế đấy. Đẹp. Nhưng đây chỉ là cảnh đẹp nhìn thôi. Tóm lại, chuyến đi này rất là có ý nghĩa với mình. Mình nhận ra là những sự phiêu lưu này rất là fulfilling và đem lại sự cân bằng cho cuộc sống của mình. Thật vậy, sau này khi mình đã về Việt Nam rồi thì mình cũng đã cố dành ra rất nhiều thời gian để đi tìm những sự phiêu lưu tương tự. Ví dụ như là đi Hà Giang, đi Cao Bằng hay là đi Sapa. Mình nhận ra rằng mình là một người rất thích xê dịch và thích chia sẻ những cái niềm vui xê dịch này với những người mình yêu quý. Dù hơi tiếc khi phải chia tay, nhưng không sao, mọi thứ xảy ra đều có lý do của nó. Và mình cũng rất biết ơn cuộc sống vì đã cho mình những trải nghiệm này. Video đến đây là hết. Xin cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp các bạn trong video lần sau. Nhớ like và subscribe nha. Bye bye.